Nếu bạn đang tìm một cái phương pháp đọc sách mà thứ nhất là không chán, thứ hai là có thể đọc được hết cuốn sách từ đầu tới cuối mà không bỏ dở, thứ ba là có thể nhớ và áp dụng được những kiến thức trong cuốn sách này vào đời sống thực tế, thì trong cái bài này tôi sẽ mang đến cho các bạn cái phương pháp đọc sách như thế nha. Vô thôi! Rồi, hello bà con cô bác. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với chương trình. Và các bạn đừng quên, các bạn đang xem chương trình Bài học Tâm huyết. Và chương trình của chúng ta sẽ luôn lên sóng vào 7 giờ tối thứ Bảy trên kênh YouTube của Web 5 Ngày các bạn nha. Các bạn chỉ cần lên YouTube gõ từ khóa Web 5 Ngày thì nó sẽ ra thôi. Ok, bây giờ chúng ta sẽ tới với bước đầu tiên của cái phương pháp này các bạn nha. Vậy thì cái bước số 1 này là gì? Tôi đảm bảo các bạn luôn á, các bạn nghe cái tên của cái bước số 1 thôi là các bạn mê liền. Cái bước số 1 sẽ là cái bước có thể giúp các bạn tìm ra được một cuốn sách mà bạn biết chắc chắn là bạn sẽ đọc hết. Hấp dẫn không? Quá hấp dẫn đi chứ gì nữa. Tôi biết rất nhiều người trong các bạn rất muốn đọc sách nhưng thường là đọc chút xíu là rụng thôi. Đúng không? Đọc hay bỏ dở lắm mà tôi biết nhiều người thậm chí là có cái thói quen này. Và có thêm một cái thói quen nữa là họ cảm thấy rất tội lỗi. Rất tội lỗi khi mà đọc sách rồi cuối cùng bỏ dở giữa chừng. Ngưng luôn. Đọc không nổi. Thì cái bước số 1 này là cái bước cực kỳ hữu ích với tất cả quý vị và các bạn. Làm thế nào để tìm ra được một cuốn sách để đọc mà bạn biết chắc chắn là mình sẽ đọc hết? Đây sẽ là cái bí quyết. Bây giờ các bạn nhớ giùm tôi nha. Bước 1 nè. Các bạn thấy một cuốn sách hay, hoặc là một cuốn sách có vẻ hay, hoặc là một cuốn sách được quảng bá, hoặc là một cuốn sách được review, được giới thiệu gì đó, đừng vội mua. Chậm lại xíu đi. Tại vì các bạn đừng có mắc cái sai lầm cũ nữa. Rất nhiều lần các bạn thấy người này giới thiệu cuốn này, người kia giới thiệu cuốn kia. Nhưng cuốn sách đó nhiều khi là hay với họ, chắc gì hay với bạn. Thế thì chậm lại, đừng có vội mua. Các bạn hãy làm cái bảng đánh giá này cho tôi. Bản thân tôi cũng đang làm cái này thôi. Gặp một cuốn sách thú vị, tôi sẽ làm một cái bảng đánh giá 4 điều. Và khi mà cái cuốn sách này vượt qua được cái bảng đánh giá của tôi thì tôi mới quyết định tôi mua cuốn sách đó. Thật sự luôn. Và cái điều cực kỳ hữu ích của cái phương pháp này đó là hầu như 99,9% những cuốn sách mà vượt qua được 4 cái tiêu chí của tôi á, khi mà tôi quyết định tôi mua đó, thì cỡ nào tôi cũng đọc hết. Thậm chí tôi đọc rất nhiều lần. Nên bản thân tôi nói thì các bạn không bao giờ tồn tại cái khả năng là mua lầm sách dở, hay là mua rồi hớ rồi bỏ giữa chừng, không. Tại vì trước khi đọc sách tôi làm rất kỹ cái việc sàng lọc như thế này. Vậy thì bây giờ mình sẽ sàng lọc như thế nào? Và 4 cái tiêu chí để tìm ra cuốn sách mà bạn biết chắc là bạn sẽ đọc hết. Thì tiêu chí đó là gì? Bây giờ tôi lấy một cái thí dụ đi để minh họa cho các bạn dễ thấy ha. Thí dụ tôi vô một cái group đọc sách và tôi thấy có người review, gọi là giới thiệu một cuốn sách mà họ khen quá trời khen luôn. Cái cuốn sách đó có cái tên đại loại là Cách giao tiếp hay quá trời hay luôn, của tác giả là Bành Văn Mộng Tèo. Tôi lấy một cái ví dụ này cho vui ha. Tại vì tôi không có muốn là mang tiếng là đang quảng bá cho cuốn sách nào hết, nên là tôi sẽ lấy một cuốn sách hư cấu này đi. Mà thôi, coi cuốn sách hư cấu này cũng vui mà, đúng không? Thí dụ đó là cuốn sách Cách giao tiếp hay quá trời hay luôn. Đó. Thì bây giờ người ta có khen nó cách mấy đi chăng nữa, người ta có tân bốc cách mấy đi chăng nữa, ABC gì đó, tôi không có mua liền. Tôi phải sàng lọc nó qua 4 cái tiêu chí của tôi. Cái tiêu chí thứ nhất là gì? Nhu cầu thực tiễn của tôi về cái cuốn sách này là có hay không. Đây là một cuốn sách về giao tiếp đúng không? Tôi có nhu cầu về giao tiếp hay không? Thì tôi sẽ chấm điểm vô cái tiêu chí này. Cao nhất sẽ là 5 điểm và thấp nhất là 0 điểm. Đơn giản vậy thôi nha. Thế thì giả sử tôi giao tiếp tệ quá và tôi rất muốn nha, các bạn phải chấm điểm dựa trên cái nhu cầu mà nó ở bên trong các bạn nha. Cái nhu cầu mà các bạn cảm thấy và đối chiếu thực tế với cuộc sống của mình nha. Bạn phải thấy là mình cần khả năng giao tiếp, bạn tha thiết muốn cải thiện kỹ năng giao tiếp thì bạn mới được đánh giá cao nha. Còn bạn cảm thấy mình cũng cần kỹ năng giao tiếp á, kỹ năng giao tiếp cũng hữu ích á, nó cứ chung chung như vậy, thì rất có thể bạn đang cho lầm điểm đó. Bạn phải cảm thấy mình thực sự cần nó, đúng không? Suy cho cùng, nếu mình thực sự cần kỹ năng giao tiếp, mình biết là kỹ năng đó sẽ giúp ích rất là nhiều cho cuộc sống của mình, và mình thấy được những cái triển vọng đó, thì mình mới được đánh giá cái cuốn sách này là 5 điểm nha. Ví dụ tôi thèm quá luôn á, tôi rất cần, thì ok, tôi cho 5 điểm ha. Cái tiêu chí thứ hai mình cần phải vượt qua là gì? Đây có phải là cái chủ đề mà tôi hứng thú hay không? Giữa cái việc mà tôi cần nó trong thực tiễn, nhưng có phải là một cái chủ đề mà tôi hứng thú, nó kích thích tôi rất muốn tìm hiểu về nó hay không? Thì nhiều khi đây lại là một câu chuyện khác các bạn. Bạn đọc một cuốn sách mà bạn biết nó sẽ giúp ích cho bạn, nhưng bản thân bạn lại không thích nó, không có cái sự mà động lực để đọc cái chủ đề đó, thì rất khó các bạn ha. Thì ví dụ bản thân tôi đi,
tôi thấy hứng thú về cái chủ đề giao tiếp hả ta? Cũng khá khá đó, ngồi suy nghĩ mình cũng không quá sợ cái chủ đề giao tiếp, nhưng mà mình cũng không quá gọi là mê đắm nó. Nhưng mà chắc chắn mình biết là ok, mình quan tâm tới cái chủ đề này trên trung bình. Ok, vậy thì tôi cho 3 điểm ha, tôi cho 3 điểm trên 5. Cái thứ ba là cái độ dễ về nội dung của cuốn sách này thì bạn cho bao nhiêu điểm? Cái độ dễ về cái nội dung cuốn sách này nó càng dễ thì bạn cho điểm nó càng cao. Vậy thôi. Tại vì rất nhiều người mua cuốn sách rất giá trị, rất thú vị nhưng mua về đọc không nổi. Tại vì độ khó nó quá khó, cái độ dễ nó quá thấp. Thì bây giờ mình phải tìm ra cuốn sách này, cái nội dung của nó có phù hợp với mình hay không. Vì một cái nội dung mà nó quá khó thì hay mấy, hứng thú mấy, bạn cũng đọc không nổi. Nó trên tầm bạn cao quá. Thì bạn phải trả lời được câu hỏi này. Và thực ra trả lời câu hỏi này rất là đơn giản các bạn. Các bạn nên đọc thử cuốn sách bằng mọi giá. Bây giờ cái thời điểm mà tôi đang thu cái bài này á thì đang giãn cách xã hội nên rất là khó để mình đi tới nhà sách và mình đọc thử cuốn sách. Nhưng các bạn lưu ý nha, sau cái khoảng thời gian mà giãn cách xã hội á và mọi thứ bình thường trở lại á, tôi rất khuyến khích các bạn muốn mua sách á, thì làm ơn hãy ra ngoài nhà sách và đọc thử đi. Nó rất là có lợi cho các bạn thực sự luôn á. Bạn phải đọc thử 15-20 trang để bạn biết cái độ khó về nội dung của cuốn sách đó để bạn không mua lầm. Đó là cái thứ nhất. Còn nếu trường hợp bạn không thể đi ra nhà sách thì bạn nên đọc những cái bản đọc thử ở trên những cái trang web bán sách á. Rất nhiều cuốn sách nổi tiếng họ chụp một phần nội dung của cuốn sách lên cho bạn đọc thử. Hãy vô đó đọc thử đi. Đọc thử đi rồi hãy mua nha, để coi cái độ dễ về nội dung của nó có cao hay không. Hoặc thậm chí các bạn cũng có thể mua một cái bản ebook của cuốn sách đó, những cái trang bán giống như là Waka chẳng hạn nha. Thì cái trang đọc sách ebook kiểu như thế đó, cái phí nó rất thấp và bạn hoàn toàn có thể vào đó và đọc thử những cuốn sách cái phiên bản online trước ha. Nếu mà thấy cái độ dễ và mình thấy tôi đọc 30-40 trang rồi mà tôi thấy vẫn ok, không có gì khó cả, thì hãy cho cái điểm về cái độ dễ này càng cao. Ví dụ như tôi đã đọc qua khoảng 30 trang đọc thử của cuốn sách là Cách giao tiếp hay quá trời hay luôn của tác giả là Bành Văn Mộng Tèo, thì tôi thấy cuốn này rất phù hợp với trình độ của mình. Mình đọc nó cũng không hẳn là quá dễ nhưng phần lớn kiến thức mình nắm được, nên thôi mình cho 4 điểm nha, mình cho 4 điểm. Cái tiêu chí cuối cùng là độ dễ về độ dài. Tức là cái cuốn sách mà bạn sẽ đọc có dày hay không, có dài hay không. Rất nhiều người trong các bạn không đọc nổi cuốn sách 1000 trang đâu, thiệt. Và bạn mua cuốn sách nó quá dày, cái khổ nó quá to, thì sao bạn đọc nổi? Nên hãy đối chiếu lại với cái thói quen đọc của mình á. Rất nhiều những cuốn sách mà bạn đã đọc rồi á, thì cái độ dài của nó tầm nhiêu, 300 trang hay là 200 trang. Thì bạn mua cuốn sách mới, hãy cố gắng chọn cuốn sách có cái độ dài nó vòng vòng cái độ dài đó thôi. Đừng chọn cuốn sách mà nó quá kinh khủng, nó vượt qua cái độ dài thông thường mà các bạn hay đọc, thì các bạn đọc không nổi đâu, thiệt. Phải biết lượng sức mình chứ. Còn với những bạn nào mà chưa đọc sách, không đọc nổi, hãy cố gắng đọc những cuốn sách mỏng và nhỏ thôi. Điều đó sẽ giúp ích cho các bạn hoàn thành cuốn sách nha. Ok, thì ví dụ như là cái độ dễ về độ dài này, cái cuốn sách Cách giao tiếp hay quá trời hay luôn, nó chỉ có khoảng 150 trang thôi, thì có thể gọi là mỏng á. Thì cái độ dễ về độ dài này là cực cao luôn, tôi cho 5 điểm luôn. Vậy thì tôi đã có 4 tiêu chí. Thế thì đây sẽ là cái phần mà chúng ta quyết định chọn cuốn sách để đọc. Đó là gì? Tiêu chí thứ nhất là tổng số điểm ít nhất là 12 trên 20. Có nghĩa là mỗi tiêu chí bạn sẽ chấm điểm đâu đó tầm 3 điểm trở lên. Và đồng thời phải có một cái thứ hai này để lưu tâm nha. Không có một cái mục đánh giá nào mà dưới 3 điểm cả. Không có một cái mục đánh giá nào được quyền dưới trung bình. Ở đây 5 điểm là cao nhất đúng không? Thì dưới 3 điểm, từ 2 điểm trở xuống coi như là dưới trung bình đó. Nếu một cuốn sách nào đó có một trong 4 tiêu chí mà dưới trung bình thì không đọc. Hãy đi kiếm một cuốn sách khác đi. Hãy đi kiếm một cuốn sách mà ít nhất là 12 trên 20 điểm. Và đồng thời không có tiêu chí nào dưới trung bình. Bạn hãy đọc những cuốn sách khác như vậy đi. Thì tôi chắc chắn một điều, bạn sẽ không bao giờ có thể bỏ dở khi đọc giữa chừng. Bạn sẽ đọc tới hết. Vì đó là cuốn sách mà bạn thích đọc, bạn quan tâm, bạn có nhu cầu. Cái độ khó phù hợp với bạn và độ dài cũng phù hợp với bạn. Thì không có lý gì mà các bạn sẽ bỏ qua cuốn sách đó cả. Nên hãy nhớ 4 cái tiêu chí của tôi nha. Đương nhiên có những người đọc sách mà lâu năm rồi thì cái mức tiêu chí của họ rất cao. Có những người họ sẽ chỉ đọc những cuốn sách rất dày thôi, và điều đó ổn với họ. Cái mà tôi muốn nói là các bạn phải biết lượng sức mình. Và cái bảng 4 cái tiêu chí này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều để đọc hoàn thành một cuốn sách. Đó là bước số 1. Tôi hy vọng là bạn đã nắm thực sự chắc cú về cái quy tắc để các bạn có thể chọn ra được một cuốn sách mà bạn biết chắc chắn là bạn sẽ đọc từ A đến Z. Hãy nhớ kỹ nha. Bây giờ mình sẽ tới cái bước thứ 2. Rồi, hello bà con cô bác. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục với cái bước thứ 2 của cái phương pháp đọc sách này các bạn ha.
Thực ra cái phương pháp thứ hai này nó trở nên rất là dễ khi mà cái bước số 1 chúng ta đã làm thật là kỹ lưỡng rồi. Thiệt sự luôn đó các bạn, riêng cái việc mà các bạn tìm ra được một cái cuốn sách mà bạn biết chắc chắn là bạn sẽ đọc hết thì nó sẽ giúp ích rất nhiều những cái thứ về sau, nó đơn giản lắm nha. Vậy thì cái bước số 2 này tuy là nó nhẹ nhàng nhưng nó cũng cực kỳ quan trọng và hữu ích là gì? Đó là đọc thôi. Là đọc thôi các bạn, nhưng cái này có một cái đặc biệt. Có một cái đặc biệt các bạn, đó là các bạn hãy đọc theo cái combo từ 3 cho tới 4 cuốn. Làm sao để tôi giải thích cho các bạn nghe. Với bản thân tôi nha, thời điểm hiện tại tôi rất hay áp dụng cái phương pháp này. Đương nhiên bản thân tôi đã truyền tải đến các bạn rất là nhiều cái phương pháp đọc sách rồi. Nói thẳng là như vậy. Tùy vào từng thời gian, tùy vào từng thời điểm, rồi tâm trạng mình sẽ có một cái kiểu đọc khác nhau. Nhưng cái thời gian gần đây á, khi mà tôi đọc nhiều hơn trước rất nhiều á, thì tôi rất thường hay áp dụng cái phương pháp mà tôi đang hướng dẫn với các bạn. Đó là tôi đọc theo cái combo khoảng 3 cho tới 4 cuốn. Cụ thể của cái phương pháp này là như vậy. Ví dụ tôi xác định cuốn sách thứ nhất tôi đọc, đúng không? Ok, tôi cứ đọc thôi. Tôi cứ đọc. Tôi không có mong cầu cái gì cả. Tôi chỉ đọc thôi. Tôi ráng tôi enjoy. Tôi không có đặt mục tiêu là mình sẽ phải lấy cái này, lấy cái kia, ABC gì cả. Tôi không có đặt một cái mục tiêu gì cao xa cả. Cái tôi muốn là thưởng thức cuốn sách đó thôi. Và đọc tới đâu, chỗ nào hay thì tôi sẽ lấy bút dạ quang, tôi gạch nó, coi như tôi bôi nó. Rồi chỗ nào mà tôi có những cái ý thú vị này nọ thì tôi sẽ tôi viết những cái ghi chú trong cái cuốn sách đó luôn, ở trong cái lề. Rồi vậy thôi, tôi đọc lướt qua một cái, đọc một lèo hết. Thậm chí không cần đọc lại lúc đó luôn á, cứ đọc và cố gắng vui hết mức có thể với cuốn sách đó. Vui hết mức có thể với cuốn sách đó. Vậy là xong cuốn số 1. Sau khi bạn đọc xong cuốn số 1 đúng không? Bạn hãy đọc tiếp cuốn thứ 2. Và hãy nhớ nha, cái quy tắc để chọn cuốn sách thứ 2 cũng phải áp dụng cái bước 1 của cái bài này nha. Bạn cần chọn ra một cuốn sách mà thỏa mãn 4 cái tiêu chí mà tôi đã chỉ các bạn ngay từ đầu. Thì cái cuốn sách thứ 2 các bạn cũng đọc theo cái cách như thế. Cứ đọc đi các bạn ơi, đừng mong cầu gì nhiều, thoải mái vô tư đi, chỉ cần đọc hết là được. Vui vẻ đi, đọc đi. Vì đọc sách nó cần có phần hồn và phần xác mà. Phần xác là cái kiến thức, nhưng bên cạnh đó là cái phần hồn, có nghĩa là cái vui, cái thú đọc sách. Bạn không thể nào đối xử với các bạn như thể là một cái người máy được. Bạn nên xem mình là một con người có cảm xúc, và bạn đang đọc sách như một cái cách để tìm niềm vui. Thì đọc như vậy nó rất ok. Và các bạn cứ đọc cuốn sách thứ 2 tiếp tục, vui vẻ. Đọc nhanh được thì nhanh, đọc chậm được thì chậm. Đừng có nặng nề, đừng có áp lực, đừng có mong cầu gì nhiều, thiệt. Và cũng như hồi nãy, chỗ nào hay thì lấy viết dạ quang, gạch, bôi đậm. Chỗ nào cảm thấy có cái suy nghĩ của các bạn có thể để lại được thì có thể viết lên nha. Vậy thôi, và cứ đọc cho hết. Sau khi mà xong cuốn sách thứ 2 đúng không? Bắt đầu cái sự khác biệt của phương pháp nó sẽ xuất hiện nè. Bạn đọc xong cuốn sách thứ nhất, rồi bạn đọc qua cuốn sách thứ 2. Sau khi đọc xong cuốn sách thứ 2, đừng đọc qua cuốn sách thứ 3. Nhớ giùm tôi nè, hãy đọc cái ghi chú của cuốn sách thứ nhất sau khi đọc xong cuốn sách thứ 2. Nhớ kỹ nha. Hãy đọc cái ghi chú, những cái phần bạn gạch ở trong cuốn sách đó, đọc lại nó đi. Đọc lại ghi chú của cuốn sách thứ nhất đi. Và cái này đọc cũng rất nhanh thôi. Các bạn cầm lại cuốn sách thứ nhất, rồi sau đó hãy mở nó ra, kiếm chỗ nào mà có cái bôi đen, kiếm chỗ nào mà có cái viết dạ quang thì hãy đọc. Tất cả những phần nào không có viết dạ quang thì bỏ, đừng đọc ở cái lần đọc tiếp theo này. Và sau khi mà đọc hết lại tất cả những phần ghi chú và gạch dưới của cuốn sách thứ nhất, lúc này mình mới bắt đầu tiếp tục đọc cuốn sách thứ 3. Và sau khi đọc cuốn sách thứ 3 thì mình sẽ đọc cái ghi chú của cuốn sách thứ 2. Các bạn hình dung không? Và sau khi đọc cái ghi chú của cuốn sách thứ 2, mình đọc qua cuốn sách thứ 4. Và sau khi đọc hết cuốn sách thứ 4 thì mình sẽ đọc tới tiếp cái ghi chú của cuốn sách thứ 3. Và sau khi mà đọc hết cái ghi chú của cuốn sách thứ 3, đúng không? Mình quay trở lại, mình đọc lại trọn bộ cuốn sách thứ nhất. Các bạn tưởng tượng giống như mình đang đi vòng vậy đó. Mình cứ đọc hết một cuốn sách, rồi sau đó mình đọc cái ghi chú, rồi đọc cuốn sách tiếp theo, rồi hãy vòng lại để đảm bảo một cuốn sách bạn có thể đọc được 2 lần. Thì như vậy tôi đảm bảo các bạn á, cái sự hiểu biết của các bạn á, về cái chủ đề của những cuốn sách các bạn đang đọc á, nó sẽ cực kỳ mạnh mẽ luôn. Bạn sẽ cảm nhận một cái trải nghiệm mà có thể chưa bao giờ các bạn gặp phải, là mình thực sự làm chủ được cuốn sách. Wow, mình hiểu 4 cuốn sách cùng lúc. Wow, mình thấy được rất nhiều thứ mà trước giờ mình chưa thấy. Mình chạm được cái đẹp của tri thức. Nó cũng vui nữa các bạn. Đó là cái cách mà chúng ta thực hành cái bước số 2 ha. Bây giờ sẽ là cái phần tôi giải thích tại sao cái cách thứ 2 này cực kỳ quan trọng, cực kỳ hiệu quả và thú vị. Các bạn có biết á, tại sao cái phương pháp đọc theo cái kiểu vòng vòng như thế này á,
Cái phương pháp mà đọc vô tư, ghi chép rồi sau đó cứ xong một cuốn sách rồi mình đọc tới cái phần ghi chú của cuốn sách trước đó. Tại sao cái phương pháp này lại hiệu quả các bạn? Tại vì á, tôi nói các bạn nghe nè, từng một lần tôi nói với các bạn rồi á, mẹ của cái sự học là cái sự lặp lại. Repetition is the mother of learning. Có nghĩa là các bạn muốn học tốt bất kỳ môn học nào thì nó luôn yêu cầu một cái sự lặp lại. Điều này cũng đúng với đọc sách. Rất là khó để các bạn đọc một cuốn sách một lần và thực sự học được cái gì đó, thực sự ngấm được cái gì đó từ nó. Ngoại trừ có một phương pháp mà tôi đã từng chỉ với các bạn. Đó là cái phương pháp đọc một lần thuộc luôn cuốn sách đó, là một cái phương pháp hoàn toàn khác với phương pháp này. Rảnh thì các bạn có thể xem. Bây giờ mình quay trở lại vấn đề. Với bản thân tôi nha, ngoại trừ cái phương pháp đó thì hầu hết các cách đọc sách mình cần phải đọc lại mình mới giỏi được. Cái lần đọc đầu tiên nó không thể nào nắm hết được cuốn sách, đọc lại mới giỏi được. Cái repetition, cái sự lặp lại là cái cốt yếu của mọi hình thức học. Ai cũng biết repetition là tốt, ai cũng biết lặp lại là tốt, nhưng chúng ta có một cái rất là xấu trong tâm lý của con người. Đó là cái gì mà cũ rồi thì mình không còn thích nữa. Ngộ vậy đó. Một cuốn sách cũ rồi mình không thích nữa. Vừa mới đọc xong cuốn sách đúng không? Ngay lập tức đọc lại cuốn sách đó. Thì cuốn sách đó vừa đọc xong là nó trở thành sách cũ rồi. Mình đọc lại mình chán lắm. Vậy thì bản thân tôi đọc một cái số lượng rất nhiều nên tôi phát hiện ra cái mẹo đó trong chính bản thân mình luôn á. Tôi phát hiện ra cái khuynh hướng đó trong chính bản thân mình luôn. Nên tôi có một cái sự điều chỉnh. Là sao? Tôi sẽ không vội đọc lại cuốn sách mà mình đã đọc, mà tôi chờ cho tới khi nó bắt đầu trở nên mới với mình. Tại vì á, khi mà các bạn đọc một cách vô tư, hồn nhiên như tôi chỉ hồi nãy á, thì rất có khả năng bạn sẽ rất mau quên đi những thứ các bạn đã đọc. Thiệt. Và chính cái sự mau quên đó, nó lại làm cho các bạn cảm giác là cuốn sách đó vẫn mới. Thế thì chuyện gì xảy ra? Nếu bạn đọc xong một cuốn sách, bạn đừng vội quay trở lại đọc nó, mà bạn hãy đọc tiếp một cuốn sách khác, đọc tiếp những cái ghi chú khác, rồi mới đọc cái ghi chú của cuốn sách đó. Thì bắt đầu bạn có cơ hội đọc lại cái ghi chú của chính nó. Rồi sau đó lâu nữa, qua mấy cuốn nữa, mấy cái ghi chú nữa mới quay trở lại và đọc lại chính cuốn sách đó lần thứ hai. Các bạn thấy không? Rõ ràng mình đã làm được cả hai thứ. Mình giữ được cái tính lặp đi lặp lại để mình học một cái kiến thức thật là tốt. Và đồng thời mình làm cho cái cuốn sách cũ mình đã đọc trở nên tươi mới bằng cái mẹo là đừng vội đọc nó lại ngay lập tức, mà hãy để đọc những cuốn sách khác đi rồi mới quay trở lại đọc lại nó. Thì rõ ràng mình có cả hai. Và theo cái phương pháp này mình đọc được rất nhiều. Cái đích đến mà tôi mong chờ á, đó là theo cái phương pháp đọc một combo 4 cuốn như thế này. Tôi có thể đọc mỗi cuốn sách 2 lần. Tôi có thể đọc thêm cái ghi chú của mỗi cuốn sách nữa. Và thế là các bạn tin tôi đi, cái mức độ hiểu biết của chúng ta sẽ tăng đỉnh lắm luôn ha, thiệt. Và cái này các bạn phải làm đi các bạn mới hiểu. Tự nhiên bạn có cảm giác là mình hiểu biết về 4 cuốn sách cùng lúc á. Nó cho các bạn rất nhiều cái tình yêu vào việc đọc sách. Nó cho các bạn rất nhiều tình yêu luôn á nha. Trời ơi, thử cái phương pháp này đi, thử đi. Nó cực kỳ vi diệu luôn. Rồi bây giờ tôi ôn lại chút xíu ha. Trước khi mà qua cái bước số 3 của phương pháp này, hãy nhớ nha, cái phương pháp ở bước số 2 này chỉ cần đọc thôi và gạch dưới những ý quan trọng trong cuốn sách, thế thôi. Ví dụ đọc cuốn sách 1, đọc xong đi, vô tư hồn nhiên đọc cuốn sách đó đi. Sau đó đọc tiếp cuốn sách thứ 2, vô tư hồn nhiên đọc cuốn sách thứ 2 đi. Sau đó đọc lại cái ghi chú của cuốn sách thứ nhất. Rồi sau khi đọc cái ghi chú của cuốn sách thứ nhất, hãy đọc tiếp cuốn sách thứ 3. Sau khi đọc hết cuốn sách thứ 3, hãy đọc tiếp cái ghi chú của cuốn sách thứ 2. Đó, các bạn hình dung không? Sau khi đọc hết ghi chú của cuốn sách thứ 2, mình bắt đầu đọc qua cuốn sách thứ 4. Và sau khi đọc hết cuốn sách thứ 4 thì mình đọc qua cái ghi chú của cuốn sách thứ 3. Sau khi đọc ghi chú của cuốn sách thứ 3, quay trở lại đọc cuốn sách thứ nhất. Cứ thế theo cái quy trình đó. Thì các bạn tin tôi đi, các bạn sẽ cực giỏi luôn. Và sau khi mà đảm bảo một cuốn sách bạn đã đọc 2 lần và một cái ghi chú bạn cũng đã đọc được 2 lần, thì các bạn có thể ngưng cái combo 4 cuốn sách này và chuyển qua cái combo 4 cuốn sách khác. Thì bạn sẽ đọc được nhiều lắm luôn á. Và trong bạn nó sẽ vui vẻ lắm với cái sự hiểu biết. Tôi nói đi nói lại để các bạn hiểu cái tinh thần nha. Đó là phương pháp thứ 2. Rồi hello các bạn, đây là bước thứ 3, cũng là một cái bước cuối cùng. Nếu như cái bước thứ nhất là cái bước giúp các bạn chọn ra một cuốn sách mà các bạn biết chắc chắn là các bạn sẽ đọc hết, và cái bước thứ 2 là cái bước giúp các bạn đọc như thế nào để không chán, cũng như là có thể nhớ được một cách từ từ những gì các bạn đã đọc. Thì cái cách thứ 3 là cái cách để đảm bảo các bạn thực sự hiểu về cái mà các bạn đang đọc. Vì cuối cùng hết, tôi nói rồi mà, tôi nói bao nhiêu lần trong rất nhiều những cái video đọc sách của tôi, bạn nhớ thật nhiều, bạn đọc cho lung vô, nhưng bạn không ứng dụng được cái gì trong cuộc sống cả.
Thì nó phí vô cùng luôn các bạn, nó phí vô cùng, mà tôi thấy giống như là mình bị béo phì tri thức vậy đó. Mình đọc quá nhiều, mình nạp quá nhiều mà mình không có làm cái gì ra hành động thực tiễn hết. Cuộc đời của mình nó không được nâng lên kiểu ABC, nó phí. Nên cái bước thứ 3 này sẽ là cái bước mà tôi chỉ các bạn cách để mà ngấm sâu hơn nữa những gì các bạn đã đọc vào trong người các bạn, và đặc biệt là có thể ứng dụng nha. Thì muốn ứng dụng là phải ngấm trước. Thế thì bây giờ tôi gợi ý nè, sau khi các bạn đọc xong một cuốn sách, đúng không, thì các bạn hãy làm cái điều này cho tôi. Đương nhiên là cái bước 3 này các bạn hoàn toàn có thể tách bạch ra khỏi bước 2 ha. Các bạn có thể dành thời gian buổi sáng để đọc là coi như là bước 2 đó, và buổi chiều các bạn có thể dành thời gian để làm bước 3 ha. Thì bước 3 này, sau khi các bạn đọc xong một cuốn sách, các bạn hãy cố gắng quay video về chính bản thân bạn, và bạn hãy cố gắng dùng hết sức bình sinh của các bạn, hãy thử giảng dạy về cái cuốn sách mà các bạn vừa đọc xong. Các bạn có biết là một trong những cái cách mà để nhớ và để ứng dụng tốt nhất và để ngấm tốt nhất là hãy dạy. Học xong rồi nếu mình dạy thì mình sẽ nhớ rất lâu. Nhưng đương nhiên nếu các bạn dạy công khai thì rất có thể là cái trình mình yếu, chúng nó sẽ chửi mình, đúng không? Thế thì đừng có dạy công khai, không cần thiết phải up lên YouTube edit video đồ mệt lắm. Bạn quay cái video đó, chính bạn dạy giống như bạn đang dạy cho cái camera vậy đó, thí dụ vậy. Rồi bật máy quay lên quay đi. Bạn nhớ cái gì trong cuốn sách đó, bạn thấy cái gì hay trong cuốn sách đó, bạn diễn tả đi. Không cần thiết phải máy móc, không cần thiết phải vừa dạy trước camera vừa cầm cuốn sách để đọc lại. Bạn nhớ cái gì, bạn thấy cái gì hay, cứ nói luôn tuồng, nói đại đi cũng được. Trời ơi, các bạn có biết là riêng cái việc này thôi á, nó đã phụ giúp một cái việc đó là biến kiến thức của người ta thành của bạn rồi. Vì bây giờ bạn sẽ diễn tả những kiến thức đó theo câu, theo từ, theo chữ, theo nghĩa của bạn. Thiệt. Và các bạn đã có thể hiểu nhiều hơn rất nhiều rồi nha. Quay camera đi và dạy. Vậy thôi, rất là quan trọng. Bạn nào ngại thì có thể vô toilet quay, nói nhỏ nhỏ cũng được nha. Và sau khi mà quay xong cái video mà mình dạy những gì mình đã đọc á, hãy coi lại cái video đó. Coi lại cái video đó cho tôi. Và coi thử coi chỗ nào có vẻ mình chưa hiểu, chỗ nào có vẻ mình đang dạy không hay cho lắm, chỗ nào có vẻ mình nói không được mạch lạc, thì hãy ghi chú lại cái chỗ đó và quay trở lại cái phần ghi chú cũng được. Đọc lại cái kiến thức đó lần nữa. Và sau đó hãy quay tiếp một cái video khác cũng dạy về cái cuốn sách đó luôn. Coi như đây là cái phiên bản nâng cấp hơn, nâng cao hơn của cái video đã quay trước đó. Và hãy cứ làm. Riết tới video thứ 3, thứ 4 gì đó, bạn sẽ cảm thấy mình đã có thể nói về cái chủ đề đó cực kỳ lưu loát và cực kỳ hiểu sâu sắc luôn. Nó là của mình rồi. Thiệt luôn á. Và thế là tự nhiên kiến thức của bạn nó được nâng cao các bạn. Hiểu biết của mình nó được nâng cao, và kỹ năng nói, kỹ năng diễn đạt của mình cũng được nâng cao luôn. Đó là điều thú vị các bạn. Gần như tất cả những kỹ năng về truyền thông của các bạn á, nó đồng thời nó được nâng cao, và những kiến thức nó ở trong các bạn. Thế thì khi nó ở trong các bạn rồi á, ra ngoài cuộc sống, bạn gặp một tình huống, bạn rất là dễ để truy cập vào cái kho dữ liệu bên trong con người của các bạn á. Và các bạn rất dễ đưa ra được một cái ứng xử hay là một cách giải quyết. Thực sự luôn, tự nhiên nó vô thức các bạn. Giống như kinh nghiệm của tôi á, có rất nhiều cái vấn đề trong cuộc sống này mà lần đầu tiên tôi gặp phải, nhưng mà tôi không thấy là nó bất ngờ các bạn. Trong giao tiếp cũng vậy, nhiều khi người ta đưa ra cho mình những cái tình huống mà mình chưa bao giờ tiên liệu trước đó. Nhưng nhờ sách các bạn, nhờ những gì mình học được từ sách á, từ những cuốn sách giao tiếp chẳng hạn, tự nhiên cái ở đâu đó nó truy vô cái bộ nhớ của mình đó, rồi tự nhiên mình đưa ra một cái đáp án mà mình cảm thấy sững sờ luôn các bạn. Mình chưa bao giờ nghĩ về nó trước đó, nhưng mà bằng cách nào đó trong não mình nó sắp xếp lại gì đó, tôi không biết nữa thiệt. Nhưng mà lúc đó tự nhiên mình đưa ra được một cái đáp án mà mình thấy rất là hài lòng. Và không chỉ có một lần đâu, có rất nhiều lần các bạn. Và những bạn nào mà đọc sách nhiều á và hiểu sách nhiều á, tôi tin rằng các bạn sẽ trải nghiệm cái cảm giác tương tự như tôi. Tự nhiên mình phản ứng theo cách rất là khác, và nó rất là ăn tiền luôn á. Khi mà gặp một tình huống bất ngờ thì tôi tin rằng cái bước quay video và dạy lại những gì mà mình đã đọc từ sách, nó sẽ giúp mình rất nhiều để ngắm kiến thức, tăng cái khả năng mình ứng dụng nó trong cuộc sống này. Thiệt luôn á nha. Và cái phương pháp này là một cái phương pháp có thể gọi là giản lược của cái phương pháp Feynman, một cái phương pháp rất nổi tiếng để học tốt của ông giáo sư Feynman. Rồi, như vậy là chúng ta đã vừa điểm qua 3 cái kinh nghiệm đọc sách hiệu quả, và nó có thể đáp ứng được 3 cái lợi ích mà tôi đã nói với các bạn từ đầu bài. Tôi hy vọng nó sẽ mang đến cho các bạn những cái bước tiến mạnh mẽ trong cái con đường tự học của mình thông qua đọc sách ha. Đương nhiên, từng cái thời điểm thì có thể mình sẽ sử dụng một cái phương pháp khác nhau ha. Không có phương pháp nào là vô nghĩa hoàn toàn, nhưng cũng không có phương pháp nào gọi là đỉnh hoàn toàn trong suốt cuộc đời của mình. Đôi khi từng cái thời điểm, từng cái giai đoạn, cái khả năng đọc sách của mình nó sẽ có một cái phương pháp phù hợp. Vậy nên nếu các bạn xem cái video này và cảm thấy mình cần một cái phương pháp đọc sách khác,
Hoặc là bạn thấy nó chưa đã lắm, bạn cần phải có một cái gì đó bổ sung thêm cho cái phương pháp này nó hay hơn, thì tôi rất đề xuất các bạn ở trên giữa màn hình đó, tôi sẽ để một cái bộ danh sách phát những phương pháp đọc sách mà tôi đã hướng dẫn với các bạn. Các bạn có thể bấm vào đó để tham khảo cho mình một cái phương pháp phù hợp. Bạn hoàn toàn có thể kết hợp nhiều phương pháp với nhau, hoàn toàn ok, không sao cả. Ở giữa màn hình các bạn có thể bấm vào xem ngay và luôn các bạn nha.